Xin chào các bạn, tiếp theo là món ăn thứ 9 cho đêm giao thừa tại các vùng Baltic và Bắc Âu. Ở các vùng Baltic và Bắc Âu, cá trích có lớp da bạc là món ăn chính trong dịp năm mới. Sự phong phú và màu bạc của cá tượng trưng cho một năm đánh bắt bội thu và thịnh vượng tài chính. Chuẩn bị 600g phi lê cá trích tươi, 2 củ hành tây trắng lớn, 1 củ cà rốt, 1 quả chanh, 300ml giấm táo, 150ml nước lọc. Gia vị gồm đường trắng, tiêu hạt nguyên viên, lá nguyệt quế, hạt mù tạt và đinh hương nguyên nụ. Làm sạch cá và cắt thành miếng vừa ăn. Nếu sử dụng cá trích muối, hãy ngâm trong sữa 12 tiếng trước. Đun sôi giấm, nước, đường và các loại gia vị cùng nhau trong 5 phút, sau đó để nước ngâm nguội hoàn toàn về nhiệt độ phòng. Xếp cá, các vòng hành tây và lát cà rốt vào lọ thủy tinh. Đổ chất lỏng đã nguội lên cá cho đến khi ngập hoàn toàn. Bảo quản trong tủ lạnh ít nhất 3 ngày để hương vị thẩm thấu. Thưởng thức cá trích muối lạnh với bánh mì lúa mạch đen, một ít kem chua và thì là tươi. Nước ngâm chua đậm đà sẽ giúp cân bằng độ béo tự nhiên của cá một cách tuyệt vời. Lưu ý nước ngâm phải thật nguội khi đổ vào cá để giữ được kết cấu chắc và giòn đặc trưng của cá muối. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ 10 cho đêm giao thừa tại các Hàn Quốc.